trời nắng quá rồi đất nó khô quá, cho nên là mình phải mở cái hệ thống tưới nước lên. Đây, em mở lên rồi đó. Đó một cái, ở lần này một cái nữa. Rồi cũng là tưới ba cái rau cho vợ mình rồi luôn ha. Rồi gắn luôn cái hệ thống tưới nước cho mấy cây này luôn rồi. Tại mà hai mấy bữa nay nắng quá nên nóng, nó khô. Ừ. Thì mấy cái ống này thì nó nhiễu nước vậy nè. Đây, nhiễu từ giọt vậy đó. Ok. Ở đây có người bỏ tàu xuống, có người chèo. Thì thả nó xuống thôi. Nó này là hai cha con chèo đằng kia anh thấy hết luôn. Hai cha con kia chèo. Rồi em ngồi đó em chờ ai? Công chí kế bên kìa. Em ra làm luôn. Rồi kiếm bãi ngồi nha. À, đậu hai chiếc xe đây rồi. À, chạy cũng dữ lắm à. À, hai người nãy mới bỏ tàu xuống. Chạy mất rồi. À. Chỉ còn lại chị này bơ vơ ở đây, người ta đi tàu người ta đi hết rồi. Dạ. Thôi vậy mình lấy chiếc này mình đi luôn. À. Chiếc khóa đây ha. Cọc dây thôi hả? Nhưng mà cái bỏ chìa khóa vô cái dặn được.
không biết. Nãy cái thằng đó em mới thọt chìa khóa cho nó dặn. Anh nhớ cái này đâu có chìa khóa đâu ta. Thì thôi. Trên kia có gì ha? Cái máy gặt. Đây là cái sông ngay nhà mình, sông nước ngọt. Đó, chạy tiếp bên kia rồi đó chứ. Vẫn còn thấy. Hả? Nè, em nhìn bằng mắt muốn không thấy đúng không? Thấy không? Thấy á, đây nè. Hai tay nè. Cái này là zoom ít nhất đó. Coi nhà đằng này. Ha. À. Hít tê hay gì đó. Chắc hít tê rồi. Này mới có 32. Hello. Hello. Ê, chừng nào chị này sắm tàu đây? Chào đại gia sắm cho xài. Mình nghèo. Mình là kiều nữ thì chỉ có chào đại gia sắm thôi. Cô Long giờ chào Dương Quá sắm nha. Chừng nào Dương Quá sắm thì cô Long đi. Còn nếu không đứng trên bờ vậy là nhìn người ta đi. Đứng nhìn người ta đi thôi. Tội nghiệp cô Long quá. Ôi mấy cái trái này nó có trái rồi đó anh, đẻ chứ sao. Cái trái rồi đó. Có trái rồi đó. Hôm nay chú uống cho cả tình mới uống cho ra. À. Nhưng không nhớ lắm. Ở đây thì không có bồ công anh, bồ công em gì hết. Nó qua cái mùa. Cho mấy bông smơ được không? Em mà sáng mới cho nó. Nhưng lát nữa em hái mấy cọng về em sai em ủ. Càng à. Rồi sáng mới cho nó một bịch rau. Ô. Thả lưới. Có sợi dây hay sao nữa. Thả lưới à. Cá mắm nó dính.